Trong video này mình sẽ tiếp tục chia sẻ hành trình của mình tại Bali, tham quan đền Ulu Danu Bratan, ngắm thác nước đôi Banyu Mala và ngắm cá heo ở biển Lovina. Hi. Xin chào các bạn đã quay trở lại với hành trình du lịch Bali của mình. Mình là Noah và bọn mình đang tiếp tục hành trình tới Lovina. Sau khi bọn mình đến cái bến cảng Sanu thì bọn mình gặp anh lái xe và rất là nhanh chóng thôi, nhắm mắt ngủ giấc là đã đến hồ Bratan rồi, đã đến bữa trưa rồi. Anh lái xe thì đưa bọn mình tới một cái nhà hàng ngay đối diện cái ngôi đền sắp tới mình sẽ tới ấy, đó là nhà hàng buffet Mentari. Nhà hàng này thì bọn mình không lựa chọn trước nên vào đây cũng hơi bỡ ngỡ một xíu, và khi mà nghe giá thì cũng hơi giật mình vì trên đảo Nusa thì mọi thứ đều rất là rẻ, nhưng mà một suất buffet ở đây thì có giá là 122.000 rupiah cho một người, chưa kể bọn mình gọi thêm đồ uống nữa. Giá của nó thì cũng hơi chát một xíu đấy, nhưng mà nếu như nó ngon cơ thì là một lẽ. Tuy nhiên thì mọi thứ thì nó đều bình thường ấy. Sau khi mà ăn xong thì bọn mình đi tới cái ngôi đền đối diện, đó là ngôi đền Ulu Danu Bratan. Đây là ngôi đền nổi tiếng, gọi là gần như là nổi tiếng nhất ở Bali. Nó ở giữa hồ Bratan, chỗ thì họ ghi là Beratan, nhưng mình cứ đặt chung là Bratan nhé. Và giá vé vào ngôi đền này là 75.000 rupiah một người. Thực sự thì là bắt đầu đang ở trên đảo, xong rồi về đến đây cũng vẫn là đảo thôi, nhưng mà cảm thấy chỗ nào cũng thấy tiền ấy, nên là vẫn còn cảm thấy rất là bỡ ngỡ. How much the ticket? 75. Đền Ulu Danu Bratan này nó nằm ở khu vực cao nguyên Bedouin. Nó khá là cao, đâu đấy tầm khoảng 1.200m tính từ mặt biển. Lúc đầu thì bọn mình tưởng là chỉ có một số địa điểm mới có cổng trời thôi, hóa ra là cái cổng trời này nó là một cái biểu tượng và ở khắp nơi, chỗ nào cũng đều có cả ấy. Thì cái ngôi đền này cũng có cái cổng trời như này, các bạn cũng có thể chụp ảnh. Để mà có thể chụp ảnh đẹp thì thường là người ta sẽ thêm một cái tấm gương ở phía dưới nó để tạo ảnh như kiểu là cái hồ ấy. Thì nói chung cũng hơi kỹ xảo một xíu, nhưng mình cũng không muốn chụp hình ở đây cho lắm. Cái đền này sẽ đẹp nhất khi mà đi từ tầm khoảng 11 giờ trưa đến tầm khoảng 2 giờ chiều ấy, thì cái anh lái xe ở đây bảo là giờ đấy là cái giờ mà có khả năng còn nắng đẹp nhất. Còn những cái giờ khác thì có thể có sương mù. Temple Ulu Danu Temple. Okay. For the local, for the praying can go inside, but for tourists cannot go inside, just only in outside. Okay. Bọn mình vào đây thì bọn mình không phải mặc sarong. Mình có hỏi thì thực ra bọn mình sẽ không được vào các cái khu mà thờ cúng, cho nên là không nhất thiết là phải mặc sarong. Tuy nhiên thì mình cũng nghĩ là nếu mà bạn nào đến những khu đền như này thì nên mặc áo che kín đầu gối và vai. Đền Ulu Danu được xây dựng vào thế kỷ 17 và được dành riêng cho các vị thần của đạo Hindu như là Brahma, Vishnu và Shiva, cũng như nữ thần của hồ là nữ thần Devi Danu. Phải nói là ngôi đền này thì nó rất là đẹp. Nó có 4 ngôi đền riêng biệt, bao gồm có đền Dalembuwa, đền Terate Bang, đền Linga Betak và cuối cùng là đền Penataran Pukakmangu. Tuy nhiên thì mình cũng không được vào thăm để viếng, cho nên mà mình cũng không quay được cụ thể. 3 cái ngôi đền chính trong cái khu phức hợp này là những cái ngôi đền dạng tầng và có độ cao khác nhau, với mong muốn là tôn vinh các vị thần cũng như là khẩn cầu cái sự thịnh vượng trong cái khu vực này. Và nếu để ý thì các bạn sẽ thấy rằng là trên tờ tiền 50.000 rupiah của Indo ấy là có cái ngôi đền này. Hồ Bratan này rất là rộng và là cái hồ lớn thứ 2 ở trên đảo Bali này. Nó là cái nguồn tưới cho các cánh đồng lúa và đồn điền trên toàn bộ cái làng Bedouin.
Cái ngọn núi chứa hồ nước này thường được gọi là núi thần thánh vì thời tiết nó mát mẻ, đất đai nó rất là phong phú và màu mỡ. Thực ra trước đây thì hồ này đã từng là hồ lớn nhất ở Bali cho đến khi có một trận động đất và nó đã chia hồ thành 3 phần: Beratan, Guian và Templedan. Vì hơi mệt cho nên bọn mình tham quan hơi vội, không dành quá nhiều thời gian để có thể chiêm ngưỡng được cái vẻ đẹp của cái hồ này. Nên là nếu như các bạn mà có đi thì có thể dành nhiều thời gian ở đây để xứng với cái số tiền vé đã phải chi, cũng là một cái lý do chẳng hạn. Và quan trọng hơn cả là thực sự thì cũng có rất là nhiều điểm ở trên hồ này có thể lưu lại thành các cái kỷ niệm. Hành trình tiếp theo của bọn mình đó là đi khám phá một cái thác nước tên là Paniumala. Đây là một cái thác nước đôi. Các bạn có thể thấy là cái đường đi vào trong này nó rất là hẹp, và phải công nhận là lái xe bên này họ rất kiên nhẫn và chịu khó nhường đường cho nhau ấy. Bởi vì đường rất là bé như thế nhưng mà hai cái xe mà họ cũng chịu khó né để tránh nhau được. Thì đường vào trong cái thác nước này nó trồng rất là nhiều hoa cẩm tú cầu. Đây không phải là mùa cẩm tú cầu thì phải, nên là cái lượng hoa không nhiều lắm nhưng mà khá là đẹp. Để đi được vào cái thác nước bên trong này thì nó cũng khá là gian nan. Đây cũng chỉ là một trong rất nhiều thác nước ở Bali thôi. Và cái anh lái xe của mình có nói là cái thác nước này nó ấn tượng bởi vì nó là thác nước đôi. Này mà vào mùa cẩm tú cầu thì người ta cũng có thể lên đây chụp được nhỉ. Đường vào trong thác thì không quá là gian nan bởi vì nó toàn là các cái đoạn dốc xuống thôi. Nó hơi mệt một xíu là mình phải ghim cái chân của mình lại. Các bạn có thể là đi lùi. Ở đây thì mình đã nhìn thấy những cái người mà đi ngược chiều với mình là họ đã bắt đầu kêu rồi. Họ bắt đầu kêu thở hổn hển rồi. Thì mình hiểu rằng là bây giờ thì đang sung sướng là đi xuống đấy, thì lúc sau sẽ là đi lên thì sẽ rất là mệt. Bali thì có cực kỳ nhiều thác nước, vì thế cho nên là các bạn có thể cân nhắc chọn xem cái thác nào là cái thác nước mà nên đi nhé. Thì ở phía bắc của Bali thì thác đôi Paniumala này là thác nước nổi tiếng nhất. Để đi đến đây mới là cái quãng đường đến cái điểm mà bán vé thôi, vẫn chưa đến điểm bán vé nữa. Và trên đường bọn mình phát hiện ra là người ta bó những cái bó cẩm tú cầu lại để dưới suối như này để người ta sẽ bán ở phiên chợ. Ở đây chính là cái điểm mà bán vé để vào trong cái thác nước. Giá vé vào trong cái thác này là 30.000 rupiah một người. Ô, nhìn cái chim kìa, sắp kìa. Các bạn có thể thấy là ở đây vẫn thi thoảng có những động vật hoang dã như kiểu là sóc hay là chim thì rất là nhiều. Và càng vào bên trong cái thác nước thì sẽ thấy là rất là ẩm. Đây chính là cái thác nước đôi xuất hiện từ xa. Ở phía dưới cái thác này thì sẽ là một cái khu hồ nước ấy, và có khá là người đang tắm ở dưới đấy. Đây không phải là cái mùa mà đẹp nhất để đi tham quan cái thác nước này, bởi vì nó vừa mới mưa xong nên là nước nó không được trong lắm. Nhưng mà như mình thấy thì nó cũng đã khá là trong rồi. Nhưng mà anh lái xe của mình bảo là nếu vào cái mùa mà kiểu như là không có mưa hôm trước ấy thì nó sẽ trong hơn. Và sau khi mà chụp ảnh tham quan một thời gian thì bọn mình quay lại và tiếp tục hành trình của bọn mình. Hành trình tiếp theo của bọn mình là bọn mình sẽ đi đến cái khách sạn ở Lovina. Để đi từ đây đến khách sạn Lovina thì nó mất đâu đấy tầm khoảng 1 tiếng là bọn mình đã đến rồi. Cái khu này thì có vẻ như là một cái thị trấn hay thị xã gì đó, nó không quá là lớn. Và rồi bọn mình cũng đến cái khách sạn của bọn mình. Thực ra bọn mình chỉ thuê về cái khách sạn này với mục đích nghỉ tạm một đêm thôi để hôm sau đi ngắm cá heo, nên là bọn mình cũng chọn một khách sạn vừa phải. Họ review khá là tốt, tuy nhiên là cái phòng vệ sinh thì hơi kỳ cục một xíu. Đi bộ khoảng 500m thì bọn mình sẽ đi ra một cái quán ăn bình dân ở gần đó. Bọn mình định chọn một cái quán nào để tốt hơn, nhưng mà thực sự là buổi tối thì ở đây có vẻ cái quán này là gần nhất rồi. Thì lúc đầu nhìn cái quán ở ngoài cũng thấy hơi sợ một xíu. Các bạn có biết cái bát nước này dùng để làm gì không? Có một cái điều thú vị là ở đây sẽ không có đũa hay là thìa để mình
ăn mà bọn mình sẽ ăn bốc, và cái bát nước đó chính là cái bát nước để bọn mình rửa tay. Sáng sớm hôm sau thì bọn mình đi theo cái người dẫn của cái khách sạn đấy là bọn mình đã mua cái tour ngắm cá heo này của khách sạn với cái giá là 100.000 rupiah một người, và bọn mình sẽ cần phải dậy khá là sớm, 5:30. Thì đây là cái bạn hướng dẫn viên của khách sạn này. Trên đường đi ra thì bạn ấy đang hỏi thăm mình là đã có taxi để đi đến điểm tiếp theo chưa, tức là Ubud ấy. Thì mình nói là mình đã đặt cái anh hôm qua để đi tiếp theo luôn rồi. Thì bạn ấy có gợi ý là có thể thuê taxi khác với giá rẻ hơn để đi lên trên Ubud. Nhưng bọn mình từ chối vì là thôi, dẫu sao mình cũng đã nói với người ta rồi thì mình sẽ không thay đổi nữa. Có một chút xíu hơi phiền là mặc dù bọn mình đã nói là bọn mình sẽ không thuê rồi, nhưng mà bạn ấy vẫn cứ cố gắng thuyết phục là cái giá đó đi là hơi đắt. Và mình nghĩ là cũng đắt đấy, nhưng mà thôi. Thật ra thì mọi sự so sánh đều là khập khiễng, nhưng mà nếu mà để so sánh thì mình thích cách người dân ở trên đảo Nusa Penida hơn so với là ở trên đảo chính này. Xa xa là mình đã nhìn thấy một số cái biểu tượng ở đây rồi. Có vẻ như là bãi biển Lovina nó có rất nhiều những cái linh vật đứng ở phía trước thì phải. Và đây xung quanh các bạn có thể nhìn thấy là có những cái con cá heo được đính ở trên cái tường này, trông rất là đáng yêu. Trời mới có 5:30 gần 6 giờ sáng thôi, nhưng mà nó khá là sáng rồi. Kia sẽ là cái bác mà sẽ lái tàu đưa bọn mình đi. Và bọn mình phát hiện ra là chỉ có bọn mình đi thôi. Olias. Morning. Bây giờ thì bọn mình sẽ di chuyển lên trên cái thuyền này. Cái thuyền này người ta gọi là thuyền du kinh, là cái loại thuyền truyền thống để di chuyển ra cái nơi cá heo ăn sáng. Nghe nói thì cái thuyền này làm bằng composite, và hai bên thuyền thì nó có hai cái ống. Mình không biết là cái ống này là để làm gì. Lúc đầu thì mình tưởng là để tránh va vào cá heo, nhưng mà có người thì họ nói rằng là giúp thuyền cân bằng hơn khi di chuyển trên mặt nước. Quan sát cái mặt biển ở đây thì mình thấy là không hề có rác. Đúng là cái hệ sinh thái ở đây thì được giữ khá là cẩn thận, chứ còn nếu mà mình đến một số cái bãi biển thì đã thấy nhiều túi ni lông lắm rồi. Và bây giờ thì cái bác này sẽ bắt đầu khởi động để đưa bọn mình ra cái khu cá heo ăn sáng. Cũng khá là hồi hộp. Cái cảm giác là dập dềnh và không khí trong lành ấy, nó rất là thú vị. Có một điều khiến mình hơi lấn cấn là bọn mình không được mặc áo phao ấy. Nên là mình tưởng tượng là nếu mà lỡ đâu mà rơi xuống thì không biết sẽ như thế nào, vì mình không biết bơi. Thế nhưng mà thôi, hy vọng là mọi chuyện sẽ ổn thỏa cả. Để di chuyển ra tới cái nơi ngắm cá heo thì bác lái thuyền có nói với bọn mình là sẽ mất tầm khoảng 20 phút. Nhưng mà vừa ngắm cảnh mà vừa nhìn xung quanh này thì 20 phút nó diễn ra rất là nhanh thôi. Mặt trời thì bây giờ đã bắt đầu lên đằng sau của cái núi lửa ở đằng xa rồi, ra ngắm cảnh khá là đẹp. Đấy rồi. Đấy, một đàn này. Lúc này thì bắt đầu cảm thấy đông vui hơn rồi. Nhưng mà cảm thấy là cái thuyền này nó cứ bao trùm hết cái mặt nước ấy, nên đây bắt đầu có cá heo rồi các bạn ạ. Nó chả dám nhảy ở khu này đâu, ở đây làm sao nó dám nhảy là vác vào thuyền ngay. Nếu mà các bạn quan sát kỹ các bạn sẽ nhìn thấy cá heo nhảy lên nhé. Nhưng mà phải nói là cái mật độ thuyền ở đây nó hơi dày đặc quá ấy, nên là nhìn cũng không được kỹ cho lắm. Mà nó cũng không dám nhảy cao ấy, mình nghĩ là cá heo nó sẽ không dám nhảy cao, nó chỉ nhảy vừa vừa thôi. Nếu mà nhìn chỗ khu nào nó trống ấy thì sẽ thấy được rõ hơn. Đấy, kia, bên kia kìa. Đấy, con nó nhảy lên đâu. Đấy, thấy không? Đây này. Cái kìa. Đấy, cả một đàn kìa. Wow, bên này. Cả một đàn ở đây. Thì nó có thể xuất hiện bất cứ ở chỗ nào này. Phía trước, phía sau, bên trái, bên phải. Mình cũng có một cái chút suy nghĩ về cái tính nhân văn khi mà
đi xem cá heo ở đây. Tại vì mình sợ rằng là như thế này thì nó có tác động tới cá heo hay không. Mình cũng suy nghĩ là cá heo nó cũng rất là thông minh, nên là nếu mà nó nguy hiểm thì chắc là nó cũng đã không còn ở đây nữa rồi. Thì chứng tỏ là họ cũng phải bảo tồn được cái nguồn thức ăn cho nó. Tức là ở đây mình không cho cá heo ăn đâu, mà là cá heo nó tự đi kiếm ăn ấy. Và mình nghĩ là cái việc mà người dân ở trên đảo này đã sử dụng cái nguồn tài nguyên hải sản ấy một cách rất là hợp lý, nên là vẫn duy trì được. Và những cái thuyền đấy sẽ đuổi theo cá heo đúng nghĩa luôn. Tức là các bác ấy sẽ nhìn xem là chỗ nào mà có nhiều cá heo ấy thì các bạn sẽ phóng thuyền hướng về phía đấy. Và dựa trên cái kinh nghiệm của người ta ấy thì người ta sẽ nhận biết được xem cá heo đi về hướng nào. Cái này nó phụ thuộc rất là nhiều vào cái bác lái thuyền. Thực sự là để ngắm cá heo như này thì bọn mình đã dậy từ rất sớm, khoảng tầm 4 giờ. Tuy nhiên là phải nói là chả thấy mệt gì cả, vì nó rất là thú vị. Không hiểu sao nhìn cái đàn cá heo nó kiếm ăn ấy, mình cảm thấy có rất nhiều cái năng lượng tốt đẹp ở đây. Thế nên là nó giúp cho mình đẩy tan được cái suy nghĩ thiếu nhân văn khi mà mình chăm đi xem cá heo kiếm ăn. Tới một cái đoạn thì cái bác lái thuyền của mình tách riêng ra một cái đoạn, ra hẳn chỗ khác đi. Thấy đây thấy không? Đấy. Đây này, khu này này nhiều lắm. Có nghĩa là đất nước họ vẫn giữ được cá heo kìa. Thuyền của mình riêng đấy, đây đang nhảy kìa, thấy không? Góc cái kìa. Sau khi đến một cái đoạn thì bác lái thuyền của mình dừng lại và bắt đầu có rất nhiều cá heo xuất hiện. Thực sự là khi mà tránh được những cái thuyền còn lại thì mặt nước nó rất là quang đãng để có thể ngắm được cá heo rõ ràng ấy. Nó không kiểu bị các cái thuyền kia che hết, nên là ở đây sẽ dễ ngắm hơn. Kia. Tuy nhiên là sau khi đứng một lúc khá là lâu mà cũng không có quá là nhiều cá heo thì cái bác lái thuyền của mình lại di chuyển tiếp. Bác ấy rất là nhiệt tình chỉ, chỗ này chỗ kia đang có cá heo kìa. Mọi người xung quanh là họ chịu khó chụp hình quay phim lắm, toàn là các thiết bị gọi là xịn sò đấy. Mình chỉ có một cái máy quay này thì mình cứ quay đi quay lại, còn người ta chụp ảnh được rất là nhiều cái cảnh lộng lẫy trước cái ánh bình minh này. Thực sự là mình không nghĩ là lại nhiều như thế, mình chỉ nghĩ là một cái vài cái thuyền để đi xem thôi, chứ không nghĩ là nguyên cả mặt biển là kín luôn thuyền để đi xem như thế. Mà đây là không phải là mùa cao điểm đấy, còn nếu mà mùa cao điểm thì chắc là mọi người đã xem rất là nhiều rồi. Bây giờ thì có vẻ là bác lái thuyền bác ấy sẽ đưa bọn mình đi về và quay ngược lại. Tất nhiên là trên cái đoạn này thì bắt đầu vẫn có thể ngắm được cá heo một chút xíu nữa, nhưng mà gần như là đi xa ra khỏi cái khu cá heo ăn rồi. Còn mình sẽ quay trở về bờ. Đấy, thấy không? Thấy con kia vừa nhảy lên không? Đấy, con kia kìa, đấy. Vừa chỗ cái kìa, nó vừa nhảy lên xong. Kìa, con kia kìa. Yeah. Yeah. Nhưng cái này họ cũng thích nhìn thấy ấy. Khắp nơi. Cũng có những lúc mà tưởng nó không còn thấy cá nữa rồi ấy, thì tự dưng cá lại xuất hiện các bạn ạ. Thực ra mình có cảm giác rằng là cá nó không quá khó chịu với cả là cái hành động này của con người, mình nó cũng quen rồi ấy. Phải nói là người dân và chính quyền ở Bali này giữ gìn biển rất là tốt, thế cho nên là vẫn giữ được cá heo. Và đây cũng là một cái nguồn lợi du lịch mà hy vọng rằng là Việt Nam của chúng ta cũng có thể tìm lại được ở những cái hòn đảo.
tương tự như thế này. Bây giờ thì thuyền của bọn mình sẽ di chuyển về bãi biển Lovina. Có một số người thì họ sẽ lặn và chơi cùng với cả cá heo nữa, nhưng bọn mình thì sẽ đi tiếp và di chuyển về Ubud, nên là bọn mình cần về khách sạn. Khoảng hơn 7 giờ là bọn mình đã về tới khách sạn rồi, cho nên là bọn mình vẫn kịp ngủ thêm một tí nữa rồi mới check out. Và đây chính là cái bữa ăn sáng của khách sạn họ đã chuẩn bị. Những cái món rất là truyền thống và đơn giản. Sau khi ăn xong thì anh lái xe taxi hôm qua đã chờ sẵn bọn mình rồi, và bọn mình đã sẵn sàng để đến với hành trình tiếp theo để đi Ubud. Bây giờ thì tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn với cái hành trình tiếp theo của bọn mình nhé. Xin chào, bye.